Con Khánh đâu gọi nó lên, sao anh nãy giờ không gọi lên vậy? Gọi rồi. Tháng nào sau này đám tang của ấy Duyên thấy anh có đi không? Xin phép không trả lời. Có đi. Thằng nhỏ lúc đó anh nói có. Tùy duyên. Ủa sao cái màn hình của tao nó bị đỏ đỏ vậy trời? Lâu Tóc nào? Ủa mọi người có màn hình tôi nè mọi người. Tự nhiên bên đây cái nó bị đỏ đỏ. Yeah. Nè nè, có ai thấy nó đỏ đỏ không? Lầu quê vậy? Vô game chưa? Update game rồi đi, xuống lấy thuốc uống cái. Điên hả? Ủa bao lâu chưa vậy? Chào nha, là chim gọi. Hello Holy Crown, Trần Khanh. Tưởng Đang chuyến cập này nhật trốn nữa nè. tiếp. Hello Thiên Trần, hello Sibe. Con nghĩ sao búp thảm vậy? Tao nói thiệt, người ta búp là người ta đã cân nhắc nguyên một cái đội ngũ rồi. Không có cái búp nào mà nó xàm hết trơn á. Có những cái con chưa búp thì nó xàm thôi, nhưng con chọc này kia đó. Đúng rồi. Ủa cập nhật cái này cũng lâu quá nè. Là dĩ hơn đang đừng kiếm chị nữa nha. Bữa nay chỉ là chị bơ có cái khiên rồi. Không bắt chị lẹ cũng có không ai có chơi nhanh dở được mà gì cái nữa. tôi cao như lũ này hiếm có. Anh đi đi. Chú bự đâu rồi? Đang úp đá thấy gì nè. Hello Bình Triệu. Đúng không? Hello Đồng Nai. Hello Hoàng Mai. Lấy vậy? Thứ năm, thứ sáu. Thứ sáu. Hello Bình Huyền. Thanh Thậu. Sao úp đá nữa trời. Update hôm qua rồi mà hôm qua không chơi đó má. Hello Ủa vậy hả? Anna. Nguyễn Khoa. Dám Rồi gió đó. mà chơi. Identify collab với thủ lĩnh thẻ bài. Như đồn cái đền ơi hay là free gì đó. Ao như sư cũng có. Mà Global chưa có. Uống thuốc rồi nhỏ. Chú bự đang thử áo dài. Nó đổi mấn nữa chú Linh. Ủa? Chú bội bởi dài gì vậy? Ủa tại sao con Khánh? Tao gọi nó sao mày nó có update trước mày nghĩ vậy chú bự? Ủa update nhẹ mà, chứ đâu có lâu đâu. Mà em chậm mà. Mạng khá nhiều. Biết mạng chậm rồi mình làm sớm sớm đi. Vô chơi vô chơi Deadly Live. Ủa phụ kiện S hay xa sữa hả? Đâu vô test thử coi. Còn phụ kiện con nào sữa đúng không? Winner đúng không? Không biết. Kiếm gọi winner đây. Đây. Thuốc kê đơn. Thuốc kê đơn dùng 2 lần khi uống sẽ tăng 4% tốc độ tự hòa máu. Ủa nếu mà vậy con bơ nửa máu xịt nước qua trước rồi được cái khiên 025 nữa hả? Bắt về mới được mà. Phải bắt về mới được. Sao con lồn đốc gì mà ăn ngày bút hoài giờ, con lộn nó vô trong răng được khó chịu mà. 025 vẫn xịt Ủa được thì rồi nó bắt khó về được. chịu khi mà nó sống cuối thôi. Chứ mà đủ má mà giếng nắm đều cái đầu thì cũng lòi lời mà. Thế hiểu chơi giùm mấy trận Hunter được em. Rồi đang đi smoke rồi. Có giấc chiều á, chiều ông với Hậu á ha. Hay đi smoke á. Hello Trầm Như nha. Sáng tội nghiệp quá à. Chị bye bye trên đầu nè. Đâu xịt bác. Có lấy khiên gì đâu.
Má ơi Ủa, chưa có sao bóp, cái đó là mùi sao lận. Ôi, chưa hả? Ừ. Nãy chị giỡn cái Lê Dĩ thôi. Rồi, thôi nè. Chị biết học về chưa? Ủa chưa bấm mà cập nhật vào sao bàn giống như. Ủa đủ mẹ. Tự nhiên nó xài cái hiệu ứng của cái này vậy trời. Ao re hỉ kiếm xài lộn uống luôn rồi, ao re xài lộn luôn rồi. Đăng khoa. Nước này lồn ghê không? Hồn cô sát cậu rồi đó. Đúng rồi hỉ. Nay nó sửa skin con coordinator nữa. Để với bụi mày vô lẹ coi. Ủa má nó đứng ngay cái chỗ gõ cửa ra nè. Mở cửa. Ủa là skin này sửa chưa mong? Do nè. Ủa hỏi như chưa sửa gì á, cái skin này nó có cái skin này thấy cái khác mẹ gì đâu. Giọt hổ phách tan chảy. Rõ ràng nè quý vị ơi, vô lẹ lẹ nè. Cái gì giờ chơi cái doctor. Con Mary hả? Con Madame đừng búp thì cũng đúng, tại vì biết sao không, giờ này gan tơ rồi cao tơ nỉ đâu mà. Ủa con madam hả? Ừ. Madam được bút gì? Búp cái gì mà giữ gương què nó quanh mẹ rồi. Giữ gương chi trời, đủ má cho anh ra thủy gương đi trời. Madame full chiêu với Madame chưa full khác làm què chứ. Oh my god, chị kia nó cái asset chị đỉnh vãi. Nè con bướm nó đổi, nhìn nó trong hơn. Ở đâu vậy? Bà dí tao nè. Ở đâu? Không biết nữa. Ủa quýnh luôn hả? Ủa bình thường là quýnh xong xây ra sau lưng mà. Rồi mẹ chơi dở rồi mẹ ơi, hồi xưa mẹ đâu có gì. Bây giờ mẹ gì? 5 tháng nó lấy đi cái sự điếm đỉnh của mẹ rồi. Đĩ cái có khiên đỡ giùm cái coi. Cái gì trời, đủ má chạy đâu đó, có thấy đâu đỡ cái lồn gì trời. Con nghĩ mẹ nên chừa beo lại cho Daniel thắng. Sao bắt dẫn kịp vậy? Hồi xưa lúc quýt tâm mẹ đâu có quýnh liền. Không phải đâu Khánh ơi, bây giờ mẹ cảm nhận được nhiều hơn đó. Cái đó là cái sự trưởng thành. Ăn đĩa cái đâu? Không hiểu. Trời đúng cái bờ Sao luôn mình một đi nhanh vậy? Mình test xong chưa? Ôi trời ơi. Tạo khiên tạo ơi nè. Tạo khiên nè. Con chú bự đâu? Để thằng anh cha kìa. Thế anh ơi, đừng cho bà giết mẹ Thanh đầu hẹn thế anh ơi. Đổ mấy một chạm đỉ mẹ. Cái sao chưa bớt? Trời, nhiều quá. Mấy cái búp nớp là mùa sao mà. Có thấy khác biệt gì đâu trời. Con đĩa cá hả? Cái con lồ gì mà búp hoài.
Cút hoài Cái mà bất vô gì vô nữa? nổi cái beta nữa. Cái bất gì nữa? Bây giờ hình như là cái dạng đi bộ bấm Q2 nó chuyển qua dạng bơi luôn hay gì á. Còn Là Caramo khỏi cần rắn kia mà đát luôn à? hình như là như vậy á. Ủa chứ không phải còn quan trọng nữa hả? Nói chung là tao đọc sơ sơ qua thôi, tao cũng có đọc rõ nữa. Ồ cái skin gì thấy ghê vậy trời. Vô duyên. Nàng lúa mạch Ờ, cái gì này. vậy? Hôm nay em xin phép chơi Explorer nữa nha. Muối ngửi thật là quen gì. Ủa đây ta đi. Giáo sư đi. Tù nhân, đúng rồi, tù nhân. Lai tạp. Đi đây đi, có gì lên tàu. Tự giờ chơi giáo sư vậy? Ủa mình hướng thì mình chơi thôi. Chế ơi em cần lời khuyên là em nên chơi lại game không chứ em chơi nhân lắm. Con người mà cũng định kiếm. Cái chuyện chơi game thôi mà em cũng không muốn chơi, em muốn suy nghĩ thì thôi chị nghĩ nên nghỉ game. Giờ coi live Chán game thôi. thôi. Người ta hỏi đàng hoàng một chị cũng nó ác quá vậy. Ủa hơi nó gắt bình nha. thường mà. Mà ba thấy hơi bị tiêu cực, Lắm. thấy hơi bị phản cảm, thấy hơi bị nhạy cảm á. Tiêu cực lắm. Ủa, Thiệt người ta hỏi câu nhẹ nhàng là có nên chơi lại game không mà ngồi dậy đồ người ta nó gì trời. Thì chơi mà không thôi, đúng không? Cái này là tự nhiên thế này, thế kia, thế nọ luôn. Ồ hỏi có ăn câu à, mà chửi như mẹ đụ mà chửi cha chứ mẹ ta vậy trời. không có luôn á trời, người ta nói chỉ là bình thường luôn nha. Nó quay bà hỉ Trời gì á, ơi. nó quay tôi con leo Trời nha. vậy. Con leo nha. Đâu bây giờ. Nào cái bên tôi nè. Mày kiếm Tại đi sao đủ lại ngám này mày bây kiếm giờ? đi. Nó quay mày cái Khánh ơi, chạy đi Khánh, nó quay mày kìa. Có đủ mẹ, thấy mi rồi. Vậy hả? Giả Chị mang tiếp. tạo. Chim lắc quá chị ơi. Mày- Không, mày có tính qua K1 mình ở không? Than à. Mày tính qua Chị K1 nào thì mày vậy? nói Nó tao lên thì ra có tao mở đi. ra tao mày đi luôn. Nó nói có 10 hay chục gì mà. Nhưng mà bồ mình có 7. Rồi không qua K1 được rồi. Trời ơi, tôi nói cho Được. con bé gánh còn nổi tiền gì nữa. Ủa có chiêu hả? Ôi Ai là người đi cứu? Để tao đi cứu. Thứ gì tù nhân đi cứu? Tao đi cứu cho. Hồi nói máy tao nha. Bù đi mấy cái ba. không có trong nhà. Chân cái dãy được không? 33 giây lận. Ủa sao lên lầu vậy? Bù máy bà hỉ rồi nha. Ủa bắt kêu tao bù mà. Thì mày nói với máy mới. Trời ơi quýnh ghế. Không qua máy K4, nói máy K4 với tao nè. Tao kế bên máy K4 luôn. Tao chạy xuống máy liều. Trời ơi sao vậy? Tại vì còn hai máy. Máy ok. đi nhắn lại. Lên rồi. Hai máy cuối bên map bên đây luôn á. Đúng á. Tao cái tim nó đập bự dữ vậy trời. Chị đặt cái dãy sao? Máy. Sao mày chạy tới kịp đây? Máy thì chắc là kịp á. Thôi chị hẳn cho rồi. Lắp tới chết nha.
Ơi ơi. Ê, cái gì vậy trời? Thế anh ơi, sao mày không truyền qua đây bớt gì cho nó nhanh thế anh? Mày điên, mày phải đẩy cho tao xong á, mày có nội tại 10% mà. Gọi tao giữ mày lại, mày tự đẩy qua hồi cho xong. Mấy nói Trời được ơi. tăng 10% mà. Rồi 10% mày để qua bên mày bên tao cũng được vậy. Hai con game mấy nhiêu vậy? Không xong kịp rồi. Kìa, cứu chị nè. Ê, đáng lẽ mày đẩy qua thì ngon. Gọi đủ má một chuột nó một lít đít ha mẹ. Găm rồi á. Từ từ. Trời ơi trời. Từ á. Đủ má. Ủa thì anh cái đoạn thời gian mà mày để cái máy 99 rồi tao thì có một mình nó cũng lỗ mà. Mày chịu cho tao mẹ đi. Không, nó cũng vậy à. Sao mà cũng vậy được. Mày thì có nhanh hơn. Mẹ ơi, mẹ kịp đây game này mẹ coi pha cuối sao không đủ máy đi mẹ. Đủ máy đi, coi đi Việt. Hầm đâu vậy? Đang kiếm nè. Bởi xa Cổng mở quá. rồi nè. Cổng mở rồi nè. Mà nó không có hàm rồi. Ây da. Rồi đi rồi. Thôi hòa của may rồi. Thôi bữa nay cái màn hình gì mà nó đổi giống như mà Vít-na trong trên giờ thiên nhưng bị tới gì trời. Chờ lá đâu? Giờ tôi nghĩ giờ lá không vậy? Đâu quốc tịnh. Cái bác công viên còn nửa máu không mà xanh lè là phải chỉnh lại. Còn tao tắt cái đó rồi. Mấy con này chơi thăm dò vậy? Không biết nữa thì có cho nó lẹ. Nó vô nó đục một cái. Hay là mình chơi hết 4 thì có đâu. Nhìn thấy 2 thì có thích khoái ghê, muốn chơi 4 thì có kia. Ví dụ cho thì có thế anh chơi con gì? Mù. Thôi, chỉnh bạn chưa chỉnh bản kịp nữa, hỏi đi. Cái mù này còn con lại là gì Muốn tôi đổi lại hẳn luôn à. Chưa lấy skin bon bon. Tóc còn ướt nha, chưa mở cam nha. Con có nha, con đệ của con Leo là nó là auto em, nó hiện á, đi theo hết. Dạo này crush em hay chút ngủ ngon quá, ngày nào em cũng rỉ nước. Dữ vậy sao? Hang động quỷ bú cu của Lê Vũ, má nào dâm vậy trời. ai vậy? Cái này để avatar ai vậy? Không biết nữa. Đau họng quá hả? Gấp bi vậy? Hunter đang đi về hướng. Opera Không có nhà xếp rồi, tưởng đâu cái
Chùm quân si. Đủ mẹ dính. Rồi đi có nhanh chứ chờ không thăm dò. Linh hồn. Trời ơi, muốn hình tới cái bên này luôn. Sao mày kỹ vậy? Đủ có đánh trước dán 3 lần luôn, kỹ này sợ dán. Con lùn nó bớt. I'm coming for you. Quen là ông. Ê tính ra cái đó mày đi thẳng luôn á, mày đừng có tạo cho nó nghe tiếng rồi bị vú bự này. Ủa cái gì mà đang chơi máy vậy? Ủa là sao? Ai vậy? Cà ràm. Trời ơi là trời. Ông có nội ơi. Rất mạng rồi hả? Không biết sao mất mạng nữa. Rồi vậy máy con Khánh đâu rồi? Đang yên đang lành tự nhiên mất mạng mà đéo hiểu luôn. Máy nghi địa của mày với lại máy của máy biệt thự. Sắp xong 2 máy rồi nha. Ai đi cứu đi, con cà ràm đi cứu thì cùng hai anh đi có đi. Bình thường Ủa? má chết ở đâu vậy? Đi cứu đây, Trời ơi, Ngọc đúng Khánh là cái ơi. số không có thắng nổi mà ca gì mà đủ dẫn vô. Em xong 2 máy rồi đó. Cái máy nghĩa địa 50 luôn á. Trời ơi, cái máy này đầu game này. Lóc chết bả luôn đi. Wow. Lóc Pilanu. Qua đây. Mấy anh nhiêu rồi? Mấy hai mấy bằng tiến độ, Đập nó một cái nè. Dạ. Máy ram rồi. Máy ram rồi. Từ. Từ từ nó đang qua tao nè. Rời xa khỏi. Đụng á, có con explorer dùng á, máy đùng gì đó. Là... Ủa nãy có ai bị lắc không vậy? Không. Trời ơi. Hàm Dăm. ray nha. Cộng trường hợp nha. Ui. Lộn. Ray. Lù quần xéo vô. Đó sao mệt rồi mấy đứa ơi. Chạy thui. Qua cổng luôn nè, cổng xong rồi nè. Vô đây em địch cái. Rồi không kịp rồi. Kịp. Ẩu quá vô được luôn kìa. Dạ. Nè định tao đứng kẹt lại đủ với tao người vậy. Điểm tao dầm quá, đợi xanh mình. Trời ơi, AFK mà vẫn thắng được, đủ quá thắng 4 đủ trời. Rất nhiều phần thưởng. Tự nhận giấy kìa. Trời ơi, nhân cách hiện tại 90. Ủa mày coi cái trận nó còn cộng điểm không vậy? Để coi, hết coi.
lần đầu hỉ chơi mà tao phải wow. Caramu cộng 0 điểm. Ngon. Mày chết mẹ mày. Uniba sắp lên chiến binh chứ sao trời. Ủa làm gì lần đầu chơi mà mới wow. Trời ơi cuộc đời tao làm biết bao nhiêu pha vậy rồi. Tao chơi cái game này 10.000 trận là phải 7.000 trận wow. 3.000 trận chắc cũng wow nữa đó. Mà wow kiểu khác. Mỗi trận tao chơi đều là wow. Rồi 3.000 trận kia là wow. 3.000 trận kia là cái kia wow. Nào cũng wow chứ. Ủa, cái son tao đã mất tiêu rồi ta. Đánh hơn giấu cái son của mày đâu rồi. Con dấu ở cái chỗ kia kìa tối lắm. Mày đút vô đâu mà tối. Tối dữ lắm. Chỗ đó không có tên. Em đang điểu ba chị cày cho em lên Kỳ Lân được không? Lê Vũ ơi chạy đi, nãy có đứa là bú cu mày đó. Ai? Nhỏ nào tên gì quỷ bú cu của Lê Vũ đó. Không nha em. Chị là chị nhận combo. Ủa cái gì vậy trời, cái cam tao biết gì á. Chiếu còn què gì vậy. Chị là chị nhận combo gói mà chị không có nhận lẻ lẻ nha. Nó đại chiến binh thì chị nhận phải không? Đúng rồi. Hunter đang đứng yên một chỗ để di chuyển rồi. Vậy sao tới rồi má ơi, tới rồi. Rồi. Ủa má, con lồn nào nữa vậy? Người xa hả? Con mét Đi. trên. Đâu mẹ mày gây xa, con lồn là nó gây xa. Trời ơi con lồn Khánh trời mà giết tim giết người trời ơi là trời. Nghe đủ bung có dù cái bên luôn, cái lồn má hết hồn. Ủa tao nhìn tao tưởng con thập tam nương không á? Gì Trời vậy? ơi trời toán lồn gì trời. Thế cũng cao cao á. Cao cái lồn của cái xe bộ cao mà. Ô gán cài biết sao vậy? Qua nghĩa địa nè, ai đang nghĩa địa không? Không. Lâu lâu lộn xíu. Rồi cái xe tối rồi đủ má nên nó quăng cái 4 cái 1. Rồi con kia đủ má ông trai cũng gửi nữa. Con cu đủ má nó dài. 9 giờ. Linh. Mẹ nghĩ khi nào là con chơi mấy con cha yếu quá Cái lồn cho nên gì vậy? là con viết thư cho nó đi, con kia nó Cái lồn yếu gì vậy? đâu. Độ quá đâu ra. Chỉ vô robot luôn. Chuyện gì đâu ra trời. Chín giờ Linh. Lông que. Giờ mấy đĩa gì nó biết xài của boss nóc hết trơn rồi đó. Đứng sát bên Ủa? nó xây cái dây cam rồi. Khánh ơi đi đi Khánh ơi canh cứu bể đi Khánh ơi. Ê cái máy này gần xong rồi nha, cái máy này 80 rồi, 85 rồi. Còn sớm mà làm gì sẽ chết chứ trời. Trời đất ơi. Ê nó cam sa nè. Về độ máy đúng không? Ê Máy dù rồi. kìa. Ủa Về gán bộ Giữ máu giữ máu đi giữ máu đi giữ máu đi. Đi với bụi máy nhiêu vậy? Từ từ, mấy 95. cái má gần bà phải không? Đúng rồi. Vậy chắc đứa nào bù để tôi cứu lần nữa luôn nha. Có hai bộ Ồ, rồi. lại tao đã chạy tới nè. Có lồn với bự thì có thì binh lên. Ủa gì vậy máy cháy đi đâu vậy? Giấy đây nè. Chết Rồi tôi bù má luôn nha, tôi bù má luôn nha.
Không được, mày bùi tao chết. Không, để em bù hết luôn cho. Sao có ăn chót rồi. Cái máy nó đánh kế bờ đi nè. Đủ má. Tay cái Rồi. bóc con bạch nó dài vãi. Đắp lên cái nữa. Tao không thấy aura của con cháy nữa. Trời. Trời ơi, bu hát. Ủa còn một máy nữa đâu rồi? Còn máy nữa, tôi làm cái đùng luôn nè. Linh hồn ơi. Ê, canh lắm rồi bay chết luôn. Tôi cho tôi đụng cái đùng luôn nè. Cố lên mọi người ơi, máy xong rồi nè. Từ từ xíu. Rồi, ai block thì bẻ luôn đi. Đang đi theo. Nghĩ gì vậy? Ôi trời. Trời ơi trời, cái tem lồ bị ra cỡ đó không đó trời. Quên dừng giấy, cái giấy nó mạnh quá. Má ơi. Không biết nói gì. Ai cắm giữa đây, bà Hỷ cắm giữa đây. Bà Hỷ cắm giữa. Tao canh giữa. Mày đứng lồn tao chết lần cuối tao cắm giữa. Dầu kìa. Nè, dỡ qua dù em nè. Nè, đừng có linh cảm quăng dù qua đây nè. Tim nghĩ đập. Ủa tim đập cái này vậy? Nó ăn vô kìa. Rồi cuốn khánh nè. Không, nghĩ điểm chưa xài cái não chờ, đập hết đây. Đủ má tao đập 50. đập bể hết nè. Cổng mở, thảm đỏ không hết rồi. Cổng đâu mà cổng mới ơi, ráng lên đi, cổng thứ xong rồi. Chết mẹ rồi, cái ba lét cuối cùng rồi. Win rồi, yeah. Rồi đi ra thôi. Đi ra. Win rồi. Dịch vàng thấy được chưa, dịch vàng. Game video chết rồi. Ủa cho nó con Khánh cộng không thiệt á hả? Nó hiện treo máy là cộng không mà. Auto luôn hả? Mình đi thua mình trừ dữ nữa. Đã chứ trời. À, tự nhiên có con Explorer thì có nhanh hơn hả? Không có bị thiếu máy nữa. Má chơi cái game này Tem này bỏ thể ra là mất không có nghe 98. mấy cái âm thanh mà giống như là dù hay là bước chân. Thêm Hoàng Lan vô chắc được thêm 50. Để ra cái con ơi. Ủa sao nó banh có 2 vậy? Con ảo hột sụt có bị dí đâu má. Rồi, thành ra cắt Lâu cạp. gì tối có ý không chị? Không biết. Ủa tại sao con hỏi là nãy giờ thắng bao nhiêu trận mà hỏi là có thua trận nào không chị? Ồ con kia đâu? Ok. Nghĩ lộn chứ bự. Đi có thì binh đi trời, để hỏi không à. Không, với lại biết sao bị liệt nút á. Liệt nút hả? Hay bị đọc comment? Không, liệt nút thì chữ C nó bị liệt. Mà nó bấm là Ủa? Atlas C. Sao mua mấy tính ăn ngày mấy tính bị liệt hoài vậy? Cái ùn kim. Lát là do bị Hợp mẹ nhớ mới nó thật mọi tiếng người. rồi mà. Không phải tôi. Ủa thay bàn phím mà sao nó còn liệt nữa? Cái nút C là cái nút dùng quan trọng cái gì thế anh? Sao mà bấm hoài vậy? Cặt á, Tao không thuốc có nhà dưỡng đang cặt á. Tao không có xài chữ C nhiều luôn á. Độ qua để hiểu sao liệt chữ C hoài luôn á. Nó xuống bà. Đủ má hơ mu trời ơi là trời. Ê hôm Không con muốn xuống bà Explorer gặp hãy. mua cái lỗ nhở? Rồi.
Ủa con Explorer nó gặp con Homu có lỗ không? Không. Không. Ủa mới vô con Homu có bắn điện xanh được không mẹ? Được. Là nó bắn điện xanh trước gì là phải đỡ cực nhưng mà đỡ không kịp lãng hit phải không? Ừ. Rồi 3-4 giây nữa là đổi phải không? Ủa sao đổi không được Gì vậy? Tự nhiên này cái mất ối quá trời trời. Vô gì? Máy em không có điện nha. rồi xong. Cái này là tự chịu nha, hết đổi được rồi. Con robot đĩ mẹ nó. Robot rồi. Trời ơi, con robot là cha con Mac á, công nhận cái anh game giống cha của con Mac ghê vậy á. Ý là sao Ngọc Khánh nói đi. Thì thế anh nói đi, ý thế anh sao Ngọc Khánh đỏ với ý Ngọc Khánh cho. Đó rồi. Thích án Mày đi ra ơi. trước chứ. Đỡ không được rồi. Đỡ được nè, đỡ được nè, đỡ được nè. Ủa quá vừa chạm kịp luôn. Cái gì mà hít liên tục cho má lồn. Con Oga bị đánh. Con robot đủ má. Ủa con lộ không biết đâu rồi. Ủa tôi thấy nó được highlight lên luôn á. Đừng đánh Oga mà. Có ai trong nhà 2 tầng không? Có tao. Thôi tao ra mấy giữa cầu tao sửa đi. Mình khỏi hiu à. Sao cái hít nó đau đau vậy? Sao mà? Ủa sao mà đỡ hoài được vậy? Cái hít đó là hình như bà đâu có bị quýnh đâu, cô bị quýnh mà phải không? Con bó bị quýnh. Ủa nó bỏ con bó rồi. Giữa cầu, mấy giữa cầu 40. Bỏ rồi nha, Ê. bỏ đâu rồi nha. Ê, từ từ. Mày với mày. Con lôi mày. để lôi Explorer. À, đủ máy rồi nha. Tôi đủ mấy cái một nè. 1, 2, 3. Chết rồi nè. Ủa còn đỡ. Nhờ tao đó. Rồi bây giờ đứa nào dính điện, tôi đổi điện xanh đó, tôi đổi cái điện màu khác đó nha. Ngọc Khánh máy nào vậy? Trời ơi trời ơi trời ơi trời ơi trời. Con robot. Chuẩn bị ra mà nè. Ồ có máu lên tới não luôn rồi. 99 rồi nè. Ê mày canh nha, nó mà bắn một rồi. Lên. Thôi. Đủ máy, tụi kia em vô nó mất kiện đó trời. Đủ má, con không biết lên lâu quá. Mấy con Explorer. Mấy con lùi Explorer đi dùng mấy ngựa trụ gì á. Ê cái còn canh giữa không thấy chứ sợ tele quá à. Mấy người đụ mà giờ xử lý làm sao nè. Ê, cam giữa cho. Không có so người. Đủ má trận này để nát coi cô ra nhiều cái vậy. Chạy luôn đi, thôi chạy luôn đi, tôi sợ nó tele quá à. Chạy đi cổng luôn nè. Đụ má Oga. Chạy đi cổng rồi thế anh. Tao lỡ cam giữa. Mất đây tim rồi, mất tim rồi. Chạy đây được không? Chứ được nè. Được không? Ê có tim rồi. Rồi đủ má. Rồi bị lộ diện rồi. Trời Đi cứu rồi cháy ơi, ơi. nó bị lộ rồi cháy. Đi cứu làm gì nữa, không kịp đâu, chạy đi. Chỉ là chỉ hòa thôi hả? Ở đâu vậy? Ai biết trời, nó kêu chạy gì nó không chịu.
Đồ ơi má Hỷ tụi cắm cái tele, cái lồn. Trời ơi, từ đầu tới Tự cuối nhiên- không ai lên ghế. Wow. Ai biết đâu, mấy người đó sao tôi làm gì, game xem của mấy người hết đó. Sợ Để mấy người tele, đỡ đổ thừa. sợ tele lắm. Thì cái lúc mà con Khánh mở cổng thằng xong mà chạy ra cổng luôn, đứng lại chi cho chết vậy. Tôi kêu chạy ra đi, cổng xong hết mở rồi còn đứng lại nữa. Lão phóng lao rồi cháy ơi. Không lao lộ bị chạy mẹ đi. Phóng lao rồi đi thôi. Trời uổng ghê luôn á trời. Mày biết một trận thắng khó lắm không hả con lồn bò? Quá sợ sợ luôn á. Mày biết khó cỡ nào không? Mày đã cai là năm mấy rồi chưa lên ghế trơn á. Mày nó rùng được hòa nữa. Thầm lồn. Mày biết khó cỡ nào hả bò? Trả lời liền bò. Đủ má mày mà chơi một trận như vậy nữa tao sẽ mét khách của mày hôm qua mày đã nói những gì? Mét Đủ đây. má. Khách vô uống cà phê mà nó chửi khách như chó vậy á. Thiệt đúng má chứ nó có tiền nó cỡ đó đó trời. Đủ má đã báo là 10 giờ đóng cửa rồi. 9 giờ 40 Nó xem minh người ta, nó xem minh người ta thẩm tệ luôn. Xem cái gì xem, đủ má tao chỉ nói đủ má 10 giờ đóng cửa mà 9 giờ 40 những gì chỉ được bán, chỉ bán mang đi thôi, không có bán ngồi lại được. Cái kêu không, tại anh ngồi lại với bạn chút xíu thôi. Chút xíu, đủ má anh ngồi tới 10 giờ rưỡi luôn. Đã quá. Gặp tao không nhận khách rồi. Không, tại vì được bán take away. Được bán take away thôi chứ không cho ngồi nữa. Vậy thì nói là dạ 9 giờ 40 em không có nhận Nói khách. rồi nhưng mà nó cứ mạch, bây giờ nó cứ nhảy vô miệng mày, nó cứ nói hỏi anh ngồi xíu rồi giờ mày làm cái gì? Thì thôi từ chối thôi. Trời xin lỗi mày ha, tao mà đã không cho rồi ha. Cả gia đình chùm họ mày lợi lại chưa được nữa. Trời ơi mạnh miệng quá. Bởi vì tao đâu có bị khách chờ. Câu nào có đợi chim cái gì? Em thấy anh, em sợ gì đăng hình em gửi hay gì vậy? Đăng hình gì? Em mới mở chim lên, em me cái chim trời có người đăng hình em hả? Không có. Chứ còn gì nữa. Không có. Tao nói mỗi lần mà vừa đăng hình nó lên lã la làng. Cái áo này mặc 80 lần. Mày Hoàn khóa toàn ơi, trời. rồi, hoàn toàn đang đi qua Cá nó demo rồi đủ má. rồi nước lồn lên. Lên thì lên dữ vậy trời. Xuống đi con ơi, xuống đi con ơi. Ủa cái chụp hình đó cho đồng đội có counter được, có giúp được cái gì không? Hình như là delay nước cho nó được á. Ủa thấy anh mà cái hiệu ứng của tao thì thấy anh. Không, tao đang sửa máy nha, Tuốt ngày nhỏ tao đâu thấy gì đâu. Sau lưng mày nè, sau lưng mày nè, thấy không? Ủa má, ôi trời có. ơi dữ vậy. Có. Ủa má gì mà nổi điện dữ vậy? Ai ở giữa map cứu tôi với. Trời cứu nó rồi. Trời ơi mày đái một dũng ở đây chưa đủ nữa hả? Mày đái thêm một dũng nữa hả? Trời ơi sao ai cản nó giữa trơn vậy. Quá non. Quá là non. Ủa mẹ thấy hả? Tao ra chụp hình mày luôn á. Nó đem ở giữa mẹ nè. Nè hồi nãy mẹ đặt cái dáng này nè là nó đâu có qua con lẹ làng chi được đâu. Má ơi tao còn biết nó đâu nữa. Tao đi ra ngoài tao mới thấy nó. Mà cay dở dữ gì trời. Trời ơi con chuột người ta bị double click bà không có hiểu đâu. Sao nó tự bắt về đó. Giỏi thiệt mà. Trời, bây giờ không cãi nữa. Người lớn không nói chuyện nhiều. Rồi. Kinh rồi, giờ lần ra lần nữa cai nè, cai cho đủ Thấy nè. bạn vì đó Thủy. Hiến là đủ rồi. Mấy là giữa map được có 27% nó cay qua hoài nè. Trời Thủy ơi. Trận thắng hồi nãy không quý trọng thì trận này đội thắng làm gì nữa. Đúng không thế anh?
Ồ tiền bắt đầu đẩy lại quên tao. Trời ơi. Đúng không? Nãy ta nó muốn thắng thôi, trận này thắng chi nữa. Qua được rồi. Thủy thôi đi có Thủy thôi, thấy ghê quá hả, không có kiểm máy kìa, đứng canh chi vậy? Ủa giữ tay mà. Con thấy anh kìa, Không thấy anh nó kìa, sao đủ nó má còn cú đứng cạnh cú cái đứt bên mà nữa. ghé câu lần sao vậy? Đâu sợ luôn á, làm gì kia thấy anh ơi. Theo là Hiến rồi thì nó ngồi nó đứng đây tao canh bù máy bả. Chứ tao chạy vô cái máy Mày bị khác soi đi. mà. Ôi ôi lấy chân. Chết mẹ không bổ mày ỉa, bây giờ hôm nay con bỏ đi hết Khánh ơi. Đâu nãy giờ tao nói ỉ gì đâu. Mày ơi, mày cũng phải thông cảm cho tao. Thì ganh hu chơi làm sao thì cũng chấp nhận được, chứ ganh lên hiểu không? Giống như tiềm lực 7 điểm thì không thể nào mong chơi được 100 điểm được. Hàm ở Nước là màu nhà xám máy, kìa, nước là màu xám phải không vậy? Hàm ở nhà máy nha. Sao thiếu máy gì trời? Máy bà Thủy ở bao cát phải không? Không có đủ máy, giờ tao mà phải đi sửa máy nè. Trời ơi đủ má lát nữa. Sao tiền Rồi, lắc rồi. vậy? Tụi mất kết nối nữa nè. Ủa lát nguyên một server chứ không phải mình anh tao. Ủa tao có bị lắc đâu, thì bình thường mà. Con đĩa Đổi cháo. hả? Con đĩa cháo chạy thẳng luôn. Trận này thằng lắc của hộ rồi. Ra cổng mấy anh, ra cổng mấy anh. Ui da. Lên. Trời ơi đủ máu mày lên. Hòa nữa hả? Blade chứ. Ủa nó móc qua đây hay gì vậy? Cái bóng rỉ cá nó nhanh gì rồi sao này nó Cổng còn 50, nút nữa cổng nha. 50, Ê, nhà nhỏ, mày cổng cài nhà phải cứu nhỏ. được chế ơi, mày cài phải cứu đi. Cháy ơi, các cháy bạn. canh cứu, chuẩn bị cam cổng đó nè. Nhanh lên. Hầm nhà nhỏ hả? Mày ra hầm đi tao chạy vô cổng được. Hàm nhà máy má ơi, hàm nhà máy. Ủa? Cá về ghế kìa. Rồi Ra gọn cổng cháy bị thấy ra rồi. cổng rồi. Cháy bị cháy thấy đâu? rồi. Mệt quá rồi, lắc là do mạng á chứ không phải là do tôi. Đừng kêu tôi nữa. Không chúng mà. Không để gì đâu, cái vết nó bị rầy. Giờ sao nó ra nè. Thôi bắt đỏ ra dán lên. Rồi. Rồi. Trời ơi này Trời ơi, game này tự nhiên rồi. trời ơi. Đánh quá cho đánh. Ê, tối nay là cái ngày mà đóng tiền wifi nè. Chưa đóng. Kêu đừng để qua 15, 12 giờ cắt nữa. Thôi là mình còn biết nút nhảy hầm là nút rào. Không để trên điện thoại. Đủ mát tự nhiên tao đang đi cái đứa nó chạy thẳng một đường. Tao tưởng là tao lát góp mạng ai gỡ đĩa cá Mọi người ơi, hôm nay win là giờ có 2 con decoder mọi người. Oh my god. Chứ bình thường tao nói chơi mấy con kia đi có được máy là bắt đầu nhào ra à. Đâu mình thử làm lại game cổ vũ rồi. Chơi Explorer thôi. Uy hiệu. Bây giờ lắc á, một là đi lấy cái bé coi cái thanh bé đó, hai là chuyển dùng, ba là đổi mạng, bốn là nghỉ coi nữa hay chi đó up lên YouTube coi lại.
Chắc diện ra chị sĩ không nát đâu. Chứ giờ kêu tao cũng biết tao làm gì luôn. Bây giờ bình cái OBS của tao thì nó đang màu xanh, có nghĩa là không phải mạng từ tôi. Trời bích kìa trời. Đủ má cái tem này là cái tem lồn gì. Ủa tao bích con lồn. Đây là cái súng nè. Nãy chị gặp em lắc đó em cái nè. Chị cũng lắc nữa em ơi, trời ơi chị đi chị giật quá trời vậy đó. Hóa ra là kêu lại Quang Thắng ơi nhảy hầm đi, hóa ra là nó đá kim. Trời Ngọc Khánh rồi tanh quá. Thiệt. Nó biết cái hầm ngay ở đó luôn, sao nó dí ta luôn. Hay. Đúng. Tanh quá em ơi. Hầm ở biệt Mày thự. đủ con tụ. Hầm ở biệt thự nha. Ngu má mày cơ. Trời ơi lồn gì lẹ vậy. Nó đâu Ủa, ra cái vậy? Gần quá vậy mới vô gặp luôn vậy. Tao còn chưa chạm được cái máy nữa. Cô mới chạm máy thôi. Sao cháy tao chạm được 20 rồi. Ui. Con chó. Ya mete. Cứ đi say. Không có trò đi skip cho. Má đau họng quá. Thấy à, nhiệm vụ của chị. Nhắm chai nổi đường nữa không mà nhiệm vụ. Dịch vàng đi cứu. Gây đi Này là do bị đâm đầu vô Hunter thôi. Với lại có con chó nữa sao chạy. Vậy cứu ra chạy được đúng không? Không biết nó xúc tu cái bên nè. Trời ơi hỉ hởi ghê quá, hỉ hởi. Ra nè, đủ quá nó Này cắt là ra gây hen, nè. này là gây hentai luôn nè. Rồi 51 luôn. 51 nữa. Ui. Ôi chưa 50. Tao đụng. Đủ má cái gì mà lên ghế còn 2 xúc tu trước mặt vậy trời. Nó đổi người vậy hả? Nó tôi rồi hả? Tao nè. Tao tính đi cứu á, mày cứu hả? Mày cứu cho tao đi có máy này. Tao đang lo sợ. Con kia đi đào 2 giấy thì cái máy của tao gần đó luôn á. 20. Đủ Nó sửa mới máy đó. Khánh nó đi sửa mới để máy đó để tao cho. Cứu luôn. Khánh nó đi sửa mới đi, máy đó để tao cho. Mẹ ơi, nó thôi cô đi sửa máy mới nha. nó con đồn chó này. Tao đào giấy mà thì mày đi sửa máy mới đi kịp, mày sao mày con này nó lì dữ trời. Tôi đi rồi. Cô bình tĩnh thì tôi đi rồi. Con mất con ngồi là cô làm mẩy nữa, xong rồi cô đặt Đi cho cái rồi. trò theo tấn. Chứ còn cô lì quá à, game sang có nào rồi cô kêu đi không chịu. Con ngang ngược. Không dám ngang ngược giả tạo kiếm nước mắt. Đi rồi chị đỉ rồi. Cứ sao nữa phải đi chứ, không lấy được cho mày làm càng. Ủa không Rồi, đỉ. rồi. Nó là nhấc tay rồi hả? Trời ơi trời. Rồi ai cứu ta? Mấy cái đĩa mấy cây xa nè. Ủa sao cái nhấc tay lên của nó bình thường nó nhấc cao lắm mà. Đó chị đỉ kìa đó, kêu chị cái đó kêu chị đi có đây chứ không chịu, giờ mấy đâu có kịp. Rồi đi rồi cứu chung đi, đụ mẹ lên. Con cháy vô cứu chung tao nè. Ủa, cái con bò đâu? Con bò đi có cuối rồi. Trời ơi trời. Để nó yểm ta nè. Đi vô chung nè. Không phải nha. Bị liền nút xe rồi. Rồi mới bấm được nè. Thôi vô. Wow. Đụng tay lên tao đi. Con bố trên đây gì? Ủa mẹ đâu rồi? Tao nè. Ở chờ trước à. Ủa còn tôi sao? Từ Mấy từ. con làm rồi? Đụng tay. Chút tính. Thế anh ơi. Ủa hai chị đi. Leo cửa sổ không là địch ra cũng. Chạy Hai chị đi rồi, hai chị đi ác quá vậy. hai con kia quay lại vòng lại cứu. Đúng quá. Ai mà dòng lại mày cứu đi.
Hai bên lộn bên này. Ủa hai con lộn. Ủa cái gì? Ủa cái vậy sao rồi? Sao vậy? Kệ đi kệ đi, nó chết rồi, hiểu nhau. Đâu? Đủ má. Đủ mấy cái đồ gì trời. Ai cứu tao? Ê, tôi chạy xa nè, tôi chạy xa có mấy cái địa nè, về bù đi. Rồi một mấy cái địa đi Khánh. Rồi. Trời ơi là trời. Đi coi sắp chết luôn thì sao gì? Cái lo chết gì? số mày ơi. Cái tàu nó lên được chứ nó xuống được đâu. Về Ram được không? Đang bị dí. Được, về gắm được. Công nhận hãng mình đi tàu nó đã ghê á. Nó an toàn, nó safety. Hàm giữa Không mát làm luôn nè. hàm giữa mát nha. Giữa má rồi. Ủa mẹ đi cứu Hàm hay con đi cứu Hàm? Tao cứu Hàm, tao có găng tay. Đâu Hàm đâu, ghế trên mà. Hàm má ơi. Có bị đuôi không vợ? Có. Gam rồi á, thế anh cận nhiêu độ? Ngọc Khánh cận tới 9 lần á, thế anh solo không? Hai con mắt thế anh cộng lại tuổi lồn với một con của Ngọc Khánh luôn á. Chừng nào kêu ram thì mấy ram hay sao? Đủ má mày. Từ từ thôi đâu. Ủa? Trời ơi, đủ má. À, tôi hỏi mấy người không trả lời. Đủ má đang tập trung nha. Trời ơi, tập Có trung. găng tay cho được ha thôi. Đủ. Ủa quên, tao đổi găng tay thành con boss rồi. Đủ má mày đánh đâu ra đi con đĩ. Rồi về bóc rồi. Ra Hàm đi, cổng mở rồi nè. Đủ má. Ủa, quên, chưa chết được cũng. Giá đủ má. Ai mà biết đâu, hỏi thì không trả lời thì người ta ram thôi. Bắt kêu đâu hả? Bắt từ Chứ mày cũng phải trả lời với tao cái. Ai dạy mày im lặng vậy? Hả? Thôi nói chung Ồ, đi ra ghê quá. Đủ một cái chuyến tàu nó đúng đau đớn luôn má ơi. chơi Ngọc Khánh thì nhớ mà mở cái miệng ra nha thế anh. Thôi. Trời ơi cháy ơi, chị thấy cái trận này mà hòa như là cũng được rồi đó. Cài đầu cái đó mà hòa là hơn rồi đó. Thấy cũng hài lòng quá mẹ, con thấy cũng được á. Con tưởng là cứu không được, thua từ lúc cứu ghế lần á. Tự nhiên nó đổi qua tao đó. Chừng nào tôi ra mới ra hay sao? Ngọc Khánh không Vậy đưa ví dụ cũng mà ra. đi thì người ta mới biết, cỡ này im gu thì người ta sẽ canh. Ủa con Ngọc Khánh gục không hồi đò mà. Ủa con em đâu có gục không hồi đò. Bà Hỷ ăn hit không hồi đòn là mà lúc đó bà Hỷ la lên là từ từ chưa gì hết rồi mà nó ram luôn. Nhanh quá là xong giây sau ra mới cho thời gian thở luôn nha. Trời ơi bà Hỷ bà ăn hit xong rồi bà la trước tao nữa ở đó. Nhưng mà mày hiểu không, bây giờ lúc mà bị quýnh một cái là tao đã ram rồi. Mày la đó chứ phải tao la rồi bà la Thôi nhanh Ngọc hơn Khánh sẽ tao không nữa. tranh luận với người đang thiếu bình tĩnh. Hả? Ngọc Khánh sẽ không tranh luận với người đang thiếu bình tĩnh. Nó rất là hạ thấp bản thân, Ngọc Khánh sẽ không cãi với Thế Anh. Đủ má tao phải nhảy như miệng mày, tao nói đó cho mày im. Rồi, Thế Anh thắng. Mày im. Tên 4 người 3 người gặp chơi. Thể hiện là lý trí cuối cùng của tên này. Tôi nói thiệt luôn á, trận nào mà tôi chết đầu một cái đi là tao nói không còn người con luôn. Bạch bồng hết trơn luôn. Ủa, Hunter đánh người là có hiện hình mà Hoàng Khánh không nhìn. Ủa, nhìn rồi mới thấy là đánh người rồi hồi mới ram đó má. Hồ Khánh nó bị đuôi mà nó đâu có thấy đâu. Người ta ngồi ghế hầm nó còn không thấy nữa. Xong rồi nó còn đỏ, nó tự hào là nó cận 9 độ. Nó tự hào nó đo ra nữa. Đúng. Đuôi mà tự hào. Thấy Đúng cu rồi, thì mày sáng được, con mắt nè ra. giờ tao hỏi mày câu này, mày được 9 độ giống tao không? Thấy Không cu- cái gì. thấy cu thì sáng con mắt ra. Tao nói đeo cái lo vô rồi nghe được con Hunter nó ở đâu á, nó dễ chơi gì đâu á. Ủa con tao biết đâu vậy? Ghế bên Giữa- tao. Giữa mày với Khánh Ghế á. bên giữa tao với mày á. Chết mẹ ơi. Nhưng mà tao có cái tàu.
Tao có cái lồn. Thôi thì ra cho nó đâm 2 cái rồi nó tha. Tha lên ghế. Ủa? Quá máy này không khóa. Antonimi. Vậy là nó lựa mày. Đủ mấy con leo nữa. Núp được chưa? Đang bị dưới chút mẹ nè. Con có linh rồi đã. Tôi bị quăng bêm nè. Đủ mẹ mày. Ui. Rồi Ngọc Thánh thì cô. Ngọc Thánh thì cô. Coolio. Yeah. Nghĩ con lồn nãy ai nữa. Y chang à. Ba mấy ở nhỏ. Ba mấy nhưng mà vấn đề cứu được không nè. Sao ơi, em sợ ơi, đừng mà. Rồi quả chung nè. Con đập ghét cho con đập ghét đi cho gì trời. Đập dán họ đăng cái chiên đỉ. Từ từ nha, từ từ Không nha. mắc cái đó nó bị cứu luôn. Không có áp lực cứu 51 đâu. Tôi delay ghế. Wow. Trời ơi trời, đủ má mày đã tiếng nữa nghỉ cứu mày luôn. Trời ơi. Đủ má rồi giờ sao? Trời ơi khói kìa. Mày dọi đi. Mày chọi đi. Đủ mẹ. Con lồn nó giam ơi. Sao mày không tay le xuống? Sao mày dám? Một con ở dưới kia mà sao mày dám xuống? Đâu nó mới vừa tay le con có đỏ đó cơ mà. Thế nó quăng cái bên của mình á, 2 bên luôn. Sao mày dám? Nó quăng xong nó đáp qua đó. Rồi phải đi cứu nữa nè. Rốt đỏ nha, con rốt nào bị mạnh đó nha, cô chừng nha. Không biết nữa, ngày mà đi cứu. Wow. Đỡ luôn nha. Đỡ tới chết đi. Oh my god, so good. Đủ má là bấm G nổ cái ly à. Lên tàu được không vậy? Daniel thắng ơi. Yeah. Sexy. Ủa cái đất tà lê kìa, để chuẩn bị nó đánh Pero nè. Bỏ. Đủ mày. Đè đúng Nó để vậy. sẵn. Hết kịp rồi. Không kịp rồi, chia tay thôi. Làm hết sức rồi. Tản ra nè. Ủa một con búp bê ra một kìa, thấy một con búp bê lắc lắc ở ra một kìa, phải không? Đúng rồi. Ủa mẹ ơi, kế nó luôn mẹ ơi. Ủa mày có miệng hả? Trời ơi trời, lao lên nó nghe rồi sao má. Trời ơi chú thì đó là tao nói nó ram nè. Không có được, la lên nó biết tôi kế nó rồi sao. Núp được rồi. Mày Linh hả mày? Đủ má mày Linh nè. Đủ Bây giờ má mày nó ra qua ra đây một. rồi. Kiếm hàm cháy ơi. Đang kiếm. Gì cả 4 với một người. Hàm không có ở xong, Hàm không có ở Hàm đu. Hàm lều hủy ơi. Ra 4 mới chạm, ra 4 mới chạm, ra 4 mới chạm nè. Má vô chụp. Cam giữa map nha. Ra 450, ra 450 rồi. Để con lồn gói đây nín địch Con luôn. gói tới nơi kìa. Ra 480 nè.
Ê Thế Anh ơi, con gói nó kẹp ta bánh mì kẹp thịt rồi nè Thế Anh. Dạ luôn đi. Tao đang gỡ con rói nè, vô ra 4 được không? Được, mày gỡ gói thì tao ra được. Chạm rồi. Chạm rồi không tay lê được đâu. Mày Đi thôi Thế Anh ơi. Hòa Wow, cũng được, đi. dầu chu Nhỏ nãy dài. Trời ơi, lần đầu tiên thấy chuỗi thắng 3 lần. Wow, cộng tới 10 lần. Hello Phú. Có hai con ngựa ba nha. Mạnh lắm nha. Sao hai bà lên ganh lẻ vậy? Duyên hả? Đi lên từ voi 5, lộn voi 1, điểu 5 đến nha. Đỡ chào nha. Ủa, đi chung mà người ta làm nhiều thì người ta được cộng điểm. Có nào là điều mà lệch được gì hết trơn á, Chí Hậu chơi buổi chiều xạo hả? Chứ không chứ chiều có chơi đến ta đâu. Không thể nào mà lệch 3 ganh được gì hết trơn á. Sao mà không được. Trời ơi. Trời ơi, hai má này đầu một mấy má là mấy con voi, còn người ta là điểu. Mà phải coi là Sư xuất hả? phát điểm của mình ra đủ mới đau bụng quá vậy. Người ta chơi 12.000 điểm, má chơi 900 điểm mà so. Chàm hay quá Chàm ơi, Chàm vô chơi chứ 90 quá. Thêm cái còng kho hồi nãy nữa hỉ. Chơi gì mà đòi lên điểm mẹ mày. Hỏi vú hồi nào. Rồi bỏ ăn. Bích cái gì vậy trời. Nè mày bứt trên này nè. Xa mẹ quá con sợ. Ủa nó sẽ bứt ở dưới rồi đâu phải dưới tao. Thiệt không? Thiệt. Thì nếu mà cái bên mà thì có thấy anh mà sợ gì. Có bao giờ mẹ nó dốc con Khánh. Trời ơi, có yêu mẹ. Còn mà nó qua nó Cái giết hồi mày đó- là nó nhìn cái tên của mày. Bỏ hiểu ai giết cánh. Là con nghĩ yêu. Tao có chơi Tiki đâu, có hạt Tiki đâu mà mượn bả giảm giá. Cho mượn ít của Thế Anh nào lấy không? Cho em Có, cái có em đâu đi mà. 5 đi 3. Sao? Ai rảnh. Mắt ai má ơi. Trời ơi là trời. Ôi lắc quá vậy bên đỏ rồi. màu vàng là bột phải không? Ủa gì vậy trời? Màu xám là bột, màu vàng là nó. Đâu tự vậy trời? Ủa Ủa bị gì vậy? chắc là nó, màu vàng là bồ. Màu vàng là nó má ơi. Ủa vậy sao đứa nào mở màu xám đè đầu đánh vậy? Hỉ ơi, cái dáng cái bên của con má nào nó hỉ ơi. Nó nghe nè, bên đỏ rồi, bên 8-900 lận. Ê nó quay bạn hỉ ơi. Nó đánh không ra Ủa? nè. Mọi người không bị lắc hả? Không. Đủ má bấm lộ hả? Con bó tao bây giờ không chân tao đúng chân nè. Rồi giờ nó tự vẽ được luôn nè. Ăn cứt. Ủa con boss có vẽ cái kia được không? Được. Không. Được. Nó còn em cái gì? Thôi, Sao vậy? nó còn em quá rồi. Chạy thôi. Trời ơi con này phải vừa mà sửa má, phải vừa phải sửa. À. Đủ má. Ủa cổng gì ghê vậy? Cánh cổng cung thiên bình. Cổng lên lầu má ơi. Bỏ mình nha.
Ai em cứu đây trời. Tao đang vẽ cái kia, tự nhiên cái nó vẽ trúng tao, cái tao mất 0,25. Mà tao để cái setting con robot là cái chuột trái, cái nó tự nhiên hả robot luôn đứa Mày là không trúng am luôn má ơi. Sao? có robot không sao. Ai đi Gì cứu giùm đi, nhìn tôi lắc nè. Thế anh ơi, nó chạy có được bình thường không anh? Ngọc Khánh đi cứu, Ngọc Khánh đi cứu. Bị biết cái gì á? Đủ má bò thì cũng phải có lỗ tai chứ. Đủ mẹ rồi, bộ đuôi hả? Không thấy nửa máu hả? Mày đi cứu cái gì? Trời ơi, đủ má điếc nữa rồi. Wow. Dạ má là má, con nói con lát con đi cứu không có được mà má kêu con đi cứu hoài. Cứu luôn đi, mày sợ gì? Rồi. Chạy đấy. Đi cứu thương quá. Thấy hai con kia vô dụng. Mày nhìn tao chạy không xong nè. Thì có máy mới là vừa, gì có máy mới là vừa. Đủ má. Nó đóng cửa thì ngang môn đây rồi. Khánh may mới rồi, đủ rồi đó. Rồi, người đi cứ là Thế An. Nữa Rồi chết con ra đi mà hồi tao đóng được. Đánh mấy nhiêu rồi? 30. Thì có chung, chừng nào bẻ lên ghế rồi mình đi cứu. Chắc kịp á. nữa là phải đi cứu. Cứu hồi đò thì kịp. Không biết cứu được không nữa. Khóa ra rồi. Sao cái lột gì mà đổ hè hoài không xuống vậy trời. Trời ơi đủ. Trời Chị ơi, ơi. trời. Đâu? Trời ơi trời, đủ má nè. Nó nhốt cái cửa. Đủ má, nó cản đường Tài Lộc luôn. Đâu, cứu xong nằm trong bút chết luôn. Ủa sao đấy thì có mấy mới vậy? Mấy cái bị chặn rồi cho nên đi có máy mới luôn, mất còn chậm nữa. Ủa nó chặn máy bao lâu vậy? Lâu lắm. Tụi mấy nhốt chuồng heo chuồng chó lại nè, trời ơi là trời. Trời ơi. Nó ngắm máu vú kìa. Nằm chỗ con Khánh á. Trời ơi, để lại con binh 800 thì chơi bời gì trời. Ủa bà thấy tôi chạy có bình thường không vậy? Giật. Mấy ram tôi thấy hai Khánh rồi, tôi chạy là có mấy ram đường nè. Rồi tao đi cứu phải không? Ừ. Đụng má chị thần An Giang ơi, phù hộ đổ trì. Tôi chạy là mấy ram liền đó. Trời ơi, má vậy chính luôn á. Cảm giác như là chúng ta đang mang nhánh dậy. Đủ má, mọi người phải biết được tôi đã nỗ lực thế nào. Anh thua hồn là sao nữa? Sao đi ra chết chị mấy ram rồi. Ủa bấm nút quy sao nó vô tủ gì đủ mẹ. Tao biết lắm mà nó nhìn lên. Đủ má Trời tao ơi, bấm kìa. vô tủ vậy. Không mất nỏ. Hai con lồn đủ má. Đủ má tao chỉ câu được thêm một ít thời gian đâu, tao hết phép rồi đó anh ơi, mày chạy đi. Nó không Chạy chạy cổng con này chạy đi. Phá cổng luôn. Trời ơi, ra lên cổng Khánh ơi. Nè. Phá máy đi, thế rồi. Máy này hư rồi. Đủ má gỡ xuống như vậy. Ủa không phải gớt xuống Nó ngon qua hả? nó Rồi. Cổng nào? 60 à. Cái cổng Cổng nào bên đó chưa? Cái cổng khách sạn nó đen gì? Cổng khách sạn 60. Đó, cổng ở đó. nhốt con chó mình lại đây hai cái anh ơi. Rồi. Tao còn 3 ba lô lận, tao không sợ đó, nó không có mắt đỏ. Gan dạ luôn Khánh, gan dạ mở luôn. Rồi đủ má là biến chạy quá mệt quá. Ê, nó thấy rồi, chạy đi chạy. Đúng rồi, đúng rồi. Nè đây cho má máy cái nè. Đủ má không thấy cổng gì mà còn đám vô nữa. Đủ má lắc quá chạy không có được.
Trời ơi, không biết nữa cái bên bị cái lồn gì vậy. Anh đi rồi mày cái mà lấy chung. Tự dậy á. Tôi vậy đấy. Ủa tao đang dậy đó đây nè. Mày sao? Ủa tao sợ mày hả? Tôi mở lên lá mày lên đi. Đang mở. Quà đi cũng được. 80. Rồi nó thả Nè, mày Bỏ quá mày. Ủa sao đem qua đây luôn rồi? không biết. Là có tự dậy mở cổng luôn được không? Không mày nhảy được phải không? Dậy được. Chắc vậy được á. Nhảy được đứng ở quên cho tao. Không thì một con về cổng kia đi. Thôi rung về ống kia nha. Thế anh đứng nó canh như thế anh. Cảnh ơi hầm mày trước mặt mày nha. Biết hầm Cái mặt vậy. bên nào? Rồi phải trái hay phải vậy? Trái. Chạy qua trái là có hầm đúng không? Rồi chạy thẳng. Chạy qua trái. Rồi nó bị tối em luôn nè, nó bị Rồi, tối em luôn phải. rồi. Xài hết máy nó đi. Mày. Rồi. Nó cản đường Tài Lộc rồi. Đụng. Rồi chạy về cổng kia luôn. Còn kia chưa có mở, đang phá máy. Chạy đó chứ ở đây con nghĩ anh còn làm được đồ gì đâu. Chết mẹ rồi, nguyên cái lòng chó rồi. Mày sao? Đủ quá mày đánh tao đây. Mày đánh tao đây nè. Đánh đây. Cổng mở thay Khánh ngừng chạy được không? Xạo. Dậy được. Được rồi ở đây luôn. Ủa hồi nãy lúc nó bắt bóng tôi có dậy không ta? Tôi không nhớ tôi lắc tôi có dậy không nữa. Cổng đã mở. Ê, trốn cho các hiêu được không? Đủ má đi, chặn hết rồi. Không được. Ở đây nè. Rồi Trời cho ơi. một cái Đủ quá nó nhìn. Lồn dạ. Lỡ rồi dán cái cổng rồi tha đi. Đừng có nhắc. Ôi ơi, sao nó ngã hủy ơi. Ê Khánh ơi mày tự dậy mày chạy về Khánh ơi. Đúng rồi chạy hẳn. Đủ má lắm có chạy không lại luôn. Đủ. Trời ơi trời. Ôi bỏ đi nó hả kìa, bỏ đi. Nằm ở đây phải không? Đúng rồi chạy hẳn phải phải. Đừng này Đủ Khánh, máu không vậy? anh đi dụ nó cái chạy dụ đi. Với bọn khiến cho nó quay đây đi. Nó quạ kìa, nó đủ không đi nó hàm kìa. Lẹ Nhảy lên. máu luôn, tao đóng cổng lại tao đỡ cho. Lẹ lên. Hầm ở đâu vậy? Mà quá. Không có cháy bị ở lại rồi. Ủa sao hai má lại khỏi đây vậy? Con cháy nó bị kẹt á. Rồi bò lên trước hầm rồi nè. Anh đỡ giùm tao anh ơi, đỡ giùm tao anh ơi. Về cổng. Rồi rẽ lên thẳng rồi. Rồi ở trên hầm chờ rồi đó. Đỡ giùm tao anh ơi. Ra đi nó chết con não rồi đừng có lộ với anh. Yeah. Trời ơi đủ mấy ai với mày. Trời ơi thắng nè trời. Mày há. Đủ má vẫn thắng nữa. Con trai lúc đó mày nhảy cho mất máu luôn, đi ra cổng luôn là giờ tao đỡ cho mày được luôn rồi. Không sao, nó hơi dày dòng xíu thôi, chạy đập được cái bài lết là ngon rồi. Đĩ. Ok rồi nó lắc gì nó chạy. Ủa má không biết sao lắc vậy luôn á. Đủ má. Con mày mở lại xíu con lột ra. Chắc bắt mày nó máu não luôn rồi. Mà sao để cho anh ở lại phút cuối đó vậy? Đứng dậy cổng nó múa nữa. Wow. Anh tính tặng cho nó nụ hôn đúng không? Tao đá vô lồn bây giờ chứ hôn. Trời Hỷ ơi, hôm nay nhiều chậu mày gọi là chiến thần quá Hỷ ơi. Chị nghĩ cái gì em em rơ đó em dẹp mẹ ông cổ vũ đi chị nói được rồi. Vậy là hết chơi em rồi từ đây tới cuối mai luôn đúng không? Đủ má. Chết chết. Ê đưa cho tao cái hai thế anh. Từ
Đưa đổi Ủa, lên còn lát không vợ? đủ má này với Explorer thiệt á trời. Cũng trời chia Trương ơi. Mặt chị xuất hiện tuổi già rồi. Ủa kệ mẹ tao. Mày thôi đừng gương mày đi. Tầm 6 mà mày bao nhiêu tuổi? Mày 20 tuổi, tầm 7 năm nữa mày coi mày trẻ làm sao không? Điển hơn tao bích lì lâu dữ vậy. Rồi ăn cất. Sợ con cáo à. Cái gì mà dành? Tim tôi nhường tôi cái nhà. Nói thì nói cho đàng hoàng. Hello chấm hỏi. Hai bình thường phải con là mấy con đi có đơ giữa map, tại sao mày phải nhường cho con bơi giữa map vậy? Mày hiểu rồi, mày hiểu sao tại sao tao Vì chơi chiến mén mà. thắng. Tao chơi mén mà giờ tao phải làm hết mọi thứ với cái tem này nữa. Vì Tôi không hiểu chiến sao thắng. mày phải nhường cái chỗ cho cái con performer nó không biết làm gì nữa. Hàm nhà gỗ. Rồi mình thành Anh tôi đi qua em. Ơi hết lắc rồi Anh đi nghe. qua Bên chị có thấy, đi qua 35. chị thấy ơi. coi gì vậy? Bên có 35 mà hết lắc rồi. Ngay xa. Yuko. Ơi tao lượt tao bị lắc nè Khánh ơi. Tao không biết nữa. Ủa đủ má tới rồi kìa. Trời ơi gây video bị dí rồi. Trời mấy khóa nữa chứ. Mẹ mà có chạy vô nhà có sẽ đập giùm mẹ một cái ballet. Nói thiệt không? Thiệt. Hỷ ơi em đứng cái bên chị nha Hỷ, chị cẩn thận. Đâu? Trời ơi Agura của mẹ rồi. Đập đi. Nó đéo đập con boss rồi. Wow. Chị quăng bướm vô kìa. Có điện thoại đợi tí với mọi người. Đủ má mày lên con lồn. Tao sẽ cho mày thấy sai lầm khi mày không đọc Aurora của tao. Trời mấy cô cái Ngọc Khánh 50 luôn nè. Xin miếng nha. Lấy đi trời ơi chết tới rồi nè. Ủa lẹ vậy? Trời ơi con lồn nó bờ liên mất dạy quá à. Có khi đi ra thấy Lê Dĩ nữa. Không tao dĩ đâu có kinh này. Dạ đi cứu đây. Thấy anh Thì đi cháy cứu rồi kìa. chắc đâu có nạp mà rồi mấy kinh này đó. Anh định đi cứu kìa thấy anh. Cái máy nó bù cho thấy anh rồi đi cứu đi. Con lồn thấy anh nó chờ mấy khóa nữa hả ta? Không biết được thấy mấy chậm quá à. Lưu lại thui. Chứ mấy nữa là bây giờ này mới 67. Ủa Chết mẹ không. Thấy anh đi cứu tiếp kìa. Trời ơi trời còn gọi điện. Trời chị Yuko ơi. Chị có asset mới chị đập dữ vậy. Ủa vậy là mày cứu hả? Giờ tao sửa máy. Máy cũ. Ủa thế anh ở chị bù rồi hả? Chết mẹ rồi, Aurora chịu không nổi rồi. Ôi nó quýnh tao nè. Trời quăng bướm thấy ghê. Lắc quá à. Sao giống như từng người bị lắc vậy trời. cụ từ giờ hay đủ mà. Nó làm được rồi. Cái máy bà lấy cũng chưa, còn 10% gì nữa à. Đi rồi. Đủ Cái máy chạy đi thấy anh cái máy chạy thấy anh bỏ. Tao chạy rồi tao chạy trước rồi. Ê cái phụ kiện ngết làm lại nhìn cũng đẹp quá ha. Rồi đủ máy. Kìa nó ra kìa. Kiếm chú tao nè. Máy bà lấy cũng chưa, làm sao? Đang chạy ra bù. Ê đủ má mày. Biến nhỏ sao mày đá được hả con đĩ.
chửi thua là sao hả em? Trời. Ông tay leo không kìa. Máy bù được chưa? Không, tele máy cam máy rồi. À Thủy em còn 19% giấy nè, qua bù luôn ha. Qua mẹ ép cái là được. Chết mẹ ông. Vậy cam máy rồi, nó cam máy rồi. Ê, qua nhà nhỏ hiu nè. Hiu tao trước. Cái máy tao giờ tao đụng cái mộ à. Đủ má đừng nói còn có 1% rồi cũng giết ô ra tao nha. Nhìn nè. 0%. Ô, ác vừa trời. Trời Ủa ơi. cái chấm đó có gọi qua cô ra cái được không? Chờ sao đây? Được. Mày ra luôn hả? Nhưng mà gọi cái nó mất tích. Ủa là nắp lóc được không vậy? Đầu đá được. Mà đầu đá được. Hầm ở cái nhà gỗ nha. Mới Ghé chạm nhà gỗ á. mới chạm cổng nhà nhỏ nha. Lồn Đầu đá gì được vậy? đúng không? Tất gần chết. Không giết vậy. Đĩ hay sao? Hết bướm rồi. Nhà gỗ. Đủ mẹ. Tức quá. Hầm nhà gỗ luôn hả? Không được rồi, chết luôn rồi. Trời ơi, Tờ Linh. Chỉnh trái hay đen là sao? Đầu giờ mới test luôn đó. Sao nay chị đổi phím? Tại chị chơi con gì con Để ảo cho thuật, gì? con ảo thuật da chị bấm chuột trái nó quen, với lại tao đổi chuột trái để tao bớt cái thói quen mà cứ lít vậy nè, cho nó kìm lại. Là ai vậy? Ai lắc vậy? Con Hunter bật kia ướp. Còn thiếu 370 cho em chịu cái lồn nè. Không, bà phải kia nè, em ra hội chữ thập đỏ xin á, ở đó người ta có tiền từ thiện á, tụi chị không có gì cưng. Nè, chỉ có cái này nè. Em qua nhà chị em đút vô đỡ đi. Đồ đốt lửa. Nè, đồ đốt lửa nè, tao đốt luôn nè. Trời, không lẽ hôm nay là ngày có ngày Explorer thiệt hả trời. Cái trận con mắt ai mà win là không biết trận nào có thể thua được nữa luôn á. Thật sự. Chị phải trận hơi biết thua quà. Không, cái trận này tức nha. Trận nó con nào kìa. Cho chị ngẫm lại và chị suy luôn. Đút nớp chị ấy sao? Chị thấy bình thường. Chị giống ai với trời. Thấy bình thường. Ôi trời. Yeah, đỡ khổ rồi. Rồi. Cái anh thể hiện cho nó đi. Em là ai? Ê, gặp bong bon là sợ chứ má. Cái opera rồi đó. Nè, con cháy đi vô máy trong, con Khánh đi qua máy bao cá. Ồ, Cái sao gì? vậy? Tại vì cái máy nhà máy sẽ bị vậy? khóa. Còn con Lỡ Hea nó nó không sẽ đem cay. là sao? Con Hea nó cay gì cũng chưa. Đủ Em đi đọc, lụm giấy nè. đọc code cỡ đó rồi đó. Chị đi lụm giấy tôi. Má nhà máy bị khóa thiệt rồi. Tim đạp. Ủa? Mày có nói dốc mày hả? Rồi mày làm. Ôi trời ơi, đủ má thử địch ta đây cũng để. Trời ơi, Nguyễn Đen rồi cho Madam. Chị hãy sắp xếp em đẹp không Thủy? Đâu mà đẹp. Ôi trời ơi, Cái bên nè.
Thấy không? Đẹp. Bị cái chu nè. Ủa sao mà gặp nhau mà giật điện rồi. Hỷ Trời à, ơi, sáng em gặp một em Hỷ. bỏ máy đi, Hỷ bỏ máy đi có đi Hỷ, bỏ máy đi. Bà nhớ cái tour du lịch LGBT không? Nhớ. Hồi sáng tôi mới gặp nó làm cái clip gì đó, nó để một cái phòng đóng cái giường, có chục cái giường nằm kế nhau, nói chúc mừng anh em gì đăng ký cho tụi tùm lá chân. Cái mà lướt Facebook chứ mà sao mà gặp. Lộn mọi người ơi. Rồi đắt lộn rồi. Ai cái tường này nó không cho đắt xuyên qua được nè. Đéo biết luôn á. Cái địa hình nó chỗ cổng trước nè. Chỉ em coi mấy nào mấy quá. Xạo lột cũng mình, mà quê cũng mình. Cả trăm cái spawn giờ thì cái nào thấy giờ bờ xa nhất. Gương gương gương. Cứ bẫy gì vậy? Ừ. Nụ má đề nghị búp liền của con, cái bay lên của con này bay xuyên qua mấy cái bức tường được. Tụi con mình không bay được mà. Không, mấy cái bức tường cao này không bay qua được. Sao bà hay kỳ vậy, thua con bệnh nhân. Ủa rồi tôi vô lại nhà máy hả? Mấy giờ không, mấy giờ máy tao sửa rồi, giờ mấy giờ bán nữa của tao là xong. Giờ mày đi cứu đó. Má chơi cái hình da cả hai gương. Trời má ơi, đứng đây rồi nó thấy mẹ rồi, nó biết đường qua luôn. Mất cái địch của ở bức tường lớn á, má sầm lộn quá à. Mới vô mạnh miệng coi. Ông đầu game nữa đúng địch đúng smooth luôn á. Đủ. Trời ơi, Đó là trời. Con đầu bắn của má tôi cứu rồi nó bắt về. Trời ơi trời. Con tận cứng game này hả trời. không trận nào thua thì trận này thua. Trời ơi mày không lóc thì nó luôn đi bắt về chứ gì đi. Trời ơi, nó đỡ được nhiều đâu. Quen ta nó bắt về rồi. Ấy lồn rồi đó, trời ơi tuyển bại lên trời, địch cái đứng yên tại chỗ luôn. Trời ơi, búp liền, búp con phèn da liền. Còn chỗ nào, con máy nào đó giờ tôi thấy thiếu Mấy vậy trời. mấy giữa má vận xong rồi. Nhưng mà con máy nữa. Rồi nó gương cái là con dậy á nha. Rồi. Ồ con máy nào trời. Máy này hả? Vậy đi, nó đuổi mày đi Khánh ơi. Thấy Khánh rồi. chạy được, mất gương rồi, Khánh chạy được rồi. Hiu trước. Ủa cái máu này bây giờ chưa xong hả? Chạy xa luôn, vô góc map luôn Khánh. Khánh. Nãy giờ có ai hiu đâu. Bỏ nghe. Rồi con Khánh quay qua nhà nhỏ mấy nó luôn đi. Qua nhà nhỏ tôi sửa luôn. Mày bù mấy Chị sửa hả? Chị sửa đi. Trời. Con điếm cái. Ủa nó xây gương cái gì vậy? Sao tự nhiên cái gương bên kia mà tự nhiên nó đứng sau lưng tao luôn vậy? Xoay mà thì nó nghiêng gương cái gì. Ê mà tao không nghe tiếng game mày ơi. Tao cứu đó. Phải bơm ra máy giữa được không? Tôi cứu luôn nè. Chậm cái cầu nó mọc lum hết trơn coi nè. Mấy giữa kêu cũng lớn lắm nè. Nó giữa 90, mấy giữa 90. Đang đi kiếm Mấy hàm nha. Ủa giờ này chưa đi kiếm hả? Đủ mà. Hàm ở nhà lớn. Tới 2 đi. Tới 2 là vừa đó. Yeah. Trời dữ vậy trời. Ra bưởi lồn. Ê sửa máy mới nó cam đây luôn rồi nè. Cam máy ở đây luôn rồi. Cho mày đánh 10 phát gương luôn con đĩa. Nữa kìa. Chết mẹ tao hết bóng rồi. Ra em đi, mở cổng sẵn rồi nè. Ủa má mày con đồng mày hai em hố hả? Tao đi có mấy ram rồi. Lên. Lên luôn lên nó mất gương rồi. Yeah. Hàm ở nhà lớn á. Nó soi nha, nó có nhánh soi người cuối game. Rồi. Là tôi. Chứ xịn nó hồi là biết mùi rồi. Con Khánh bị kẹt ở đó rồi, chị quay vào cổng bên kia đi. Trời ơi. Thôi quà đi. Lẹ quá. Ồ 1 giờ luôn rồi.
con ốp trước chứ mà. Ok. Sao tự nhiên thấy đồ xem tưởng là tụi mình có thể win được mà sao mà nó khó khăn thế vậy? Trời ơi, cầm đi thành giá cái 2 gương, hòa là mấy Không thua rồi. là hên rồi đó má. Ủa chưa có điểm chưa tính là thắng đâu hả? Chưa tính là hòa đâu hả? Cánh dưới gì chị? Đủ má con nó chụp cái bóng nó dài rồi trời. Đủ má ngủ đột dữ vậy. Không 18 cái này. Thằng bạn gái ngủ dữ vậy. Yeah, lên ngựa rồi. Trời ơi, lên game nhựa hòa. Lần đầu lên ngựa đó, hồi đó cao nhất là canh dôi đó. Oh my Không, god. chỉ là điểu. Ai nghĩ không về, bye bye.